khởi tố 3 vụ án liên quan đến sai phạm tại Tập đoàn Thuận An. Theo lãnh đạo Cục C03 Bộ Công an, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 3 vụ án liên quan đến sai phạm tại Tập đoàn Thuận An, đồng thời khởi tố hơn 30 bị can. Chiều mùng 4 tháng 4, tại họp báo quý 1 của Bộ Công an, trả lời câu hỏi của phóng viên Dân trí, Thượng tá Vũ Thanh Tùng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, C03 Bộ Công an đã thông tin về quá trình điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An. Theo Thượng tá Tùng, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 3 vụ án liên quan đến sai phạm tại Tập đoàn Thuận An, đồng thời khởi tố 30 bị can. Trong đó, vụ án đầu tiên là vụ án vi phạm quy định về đấu thầu, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An với 22 bị can. Dự kiến, vụ án này sẽ hoàn tất kết luận điều tra vào đầu quý 2 năm nay. Vụ án thứ hai là vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư Xây dựng Hạ tầng Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh với 4 bị can. Vụ án thứ ba là đưa hối lộ, nhận hối lộ tại tỉnh Đắk Lắk với 4 người bị khởi tố. Quá trình điều tra, đến nay, Bộ Công an đã thu giữ được tổng gần 260 tỷ đồng và khoảng 1.400 đô la. Giữa tháng 4 năm 2024, Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị Bộ Công an khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ. Hai thuộc cấp khác của Hưng và 3 lãnh đạo cấp ban, phòng của tỉnh Bắc Giang cùng bị khởi tố với Hưng. Ngay sau đó, Bộ Công an đã có công văn gửi tới nhiều địa phương như Đắk Lắk, Quảng Nam, Phú Yên, yêu cầu cung cấp tài liệu, hồ sơ liên quan đến Tập đoàn Thuận An. Ngày 22 tháng 4, ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội, bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi. 4 ngày sau, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về việc đồng ý khởi tố, bắt giam ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang, theo đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Tổng cộng, Bộ Công an đã khởi tố 11 bị can trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Thuận An, thu giữ 122 tỷ đồng và 130.000 đô la tiền mặt liên quan. Liên quan đến sai phạm tại vụ án, cựu Bí thư Tuyên Quang Chẩu Văn Lâm bị Bộ Chính trị kỷ luật cảnh cáo do vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao trong phòng chống tham nhũng, tiêu cực.